Anh nói gì? Anh làm gì? Anh là ai mà tại gia đình tôi? Anh có biết gia đình tôi xảy ra bao nhiêu chuyện không? Anh có biết rằng Quý đã làm gì bây giờ thắm anh sợ không? Không biết thì anh đừng đứng ở đây phán như kiểu người nói chuyện. Đấy, nóng như đấy, người thực tế mà động một tí tao là đánh người rồi à? Mày đứng ở đây đừng có hỗn. Hỗn? Anh gọi em là hỗn à? Anh chuyển Thắm xuống phòng Thắm rồi còn đem cả quá khứ của em ra nữa để em đuổi ra khỏi nhà. Mày im đi, đúng rồi, đừng hỗn nữa. Hôm nay tao không nói tiếp nữa, để cho vài ngày mày suy nghĩ đã. Anh về rồi à? Anh về rồi. Em ở nhà không có chuyện gì xảy ra hết. Anh Quý về từ trưa rồi, nhưng mà đang say lắm, có người đưa về. Ai đưa anh Quý về rồi? Em không biết, nhưng mà tóc nhuộm xanh đỏ lại có hình xăm nữa. Hai người còn có hơi men, em thấy vậy, chỉ trong một câu rồi đi vào nhà. Hôm nay anh đi làm ở công trình, cũng không thấy anh ấy đi làm. Anh vào mấy cuộc cũng không thấy nghe điện thoại, giờ lại say rượu nằm ngủ ở trên nhà. Anh đừng nóng, anh ấy đang say, nói chuyện dễ thành cãi nhau lắm. Anh không muốn cái, nhưng mà chuyện công việc thì anh phải nói rõ. Anh ấy muốn nghỉ thì phải báo, chứ không phải để người khác gánh thay như thế này được. Thôi em cũng ngồi ở đây để anh lên nhà anh Quý xem em nghĩ như thế nào. Anh Quý, anh Quý, anh dậy nói chuyện một lúc. Cái gì nữa? Hôm nay sao anh lại không đi làm? Em gọi điện anh cũng không nghe máy. Mày nói nhiều thế, anh làm gì kệ anh? Nếu là chuyện riêng của anh thì em không hỏi, nhưng mà bây giờ anh đã làm việc ở công trình rồi, em phải lo chứ. Anh làm như thế thì làm hỏng hết công việc. Ảnh hưởng thì sao? Mày giỏi mà. Thành tin mày, Thành giao hết việc cho mày. Thiếu tao một người, có sao đâu. Anh Quý, anh đừng nói như vậy. Anh đừng biến trách nhiệm thành hơn thua. Mày cứ nói hay, mày soi tao từ công trình về đến nhà. Tao đi đâu, làm gì, mày cũng hỏi. Vì anh đang làm mọi thứ dối lên. Hay mày đang sợ tao? Em không sợ anh, em lo cho anh và lo cho cả cái nhà này. Lo cho anh. Lo cho anh sợ để anh đến gần Thắm à? Thắm là chuyện khác. Khác là khác thế nào? Cũng là như người nhà thôi. Hay từ khi mày phát hiện tấm ảnh, mày coi anh như người ngoài rồi. Em biết chúng ta là anh em ruột, chính vì vậy em mới làm không đến mức khó coi như vậy. Nhưng mà anh cũng hỏi biết mình đang làm cái gì chứ. Anh giữ ảnh của Thắm khiến cô ấy khó xử. Anh muốn em coi như không có chuyện gì à? Thắm có bị gì đâu. Tao có làm gì cô ấy đâu. Mày coi tao như loại gì nguy hiểm lắm. Anh Quý, một người phụ nữ không phải khi bị làm hại, rồi mới cảm thấy bất an. Anh nghe chưa? Cô ấy bất an và người làm cô ấy bất an chính là anh. Mày đừng mượn lời cô ấy để ép tao. Tao thích cô ấy thì sao? Yêu một người là tội sao? Yêu một người không phải là tội, nhưng mà anh cố giữ tình cảm với em dâu, đấy là sai. Mày gọi cô ấy là vợ. Mày có chắc không? Mày đã cưới đâu. Sao? Tao nói sai à? Chưa cưới mà cứ nói vợ chồng. Vậy mày có quyền gì mà cấm người khác có tình cảm? Cưới hay không chưa cưới, đấy là chuyện của em. Thắm đã cùng em trải qua bao nhiêu chuyện. Và điều quan trọng nhất, cô ấy chọn em, không chọn anh. Anh có hiểu không? Anh Quý, bọn em chưa cưới, không phải là mọi chuyện chưa rõ, mà vì gia đình em, hoàn cảnh không thuận lợi. Nếu không, bọn em đã cưới rồi. Nhưng trong lòng em, anh Quỳnh mới là chồng em, anh nên biết điều đó.
Và em nói thẳng một lần nữa, em chỉ coi anh là anh trai của anh Quỳnh. Nếu anh còn tôn trọng bọn em, xin anh đừng làm mọi thứ khó xử hơn. Được, chúng mày được lắm. Một người nói lý, một người nói tình. Tao ở đây như một kẻ thừa. Tao không thèm đôi co với mày nữa. Anh Quý, anh đang say, anh đừng đi nữa. Tao không đi. Ở đây để hai vợ chồng mày dạy đạo đức à? Em không dạy anh, em chỉ đang cố kéo anh về trước khi anh xóa hết tình anh em. Tình anh em. Chúng ta đã không có tình anh em từ trước rồi. Quý, Anh ấy say rồi, để anh ấy đi như vậy có sao không? anh ấy không chỉ say, anh ấy còn đang say ở trong cái suy nghĩ sai lệch. Bây giờ em hãy cẩn thận hơn. Người đi cùng anh ấy lúc trưa, anh thấy không yên tâm cho lắm. Em biết. Anh cũng muốn lưu chút tình cảm anh em, nhưng mà anh ấy cứ như thế, anh cũng không biết phải giữ được bao lâu. Mai mẹ em vừa đến chơi. Vậy à? Thế sao lúc anh về em lại không nói? Em định nói, nhưng mà lúc đấy anh với anh Quý đang căng thẳng. Với lại, mẹ chỉ đến một lúc rồi về thôi. Lâu rồi anh cũng không gặp mẹ em. Hay là em gọi mẹ em sang đây để ăn cơm cùng hai đứa mình đi. Hôm nay luôn là anh. Đúng rồi, cũng lâu rồi anh cũng không được gặp mẹ em. Anh sợ mẹ em lại nghĩ anh như này như nọ. Mẹ em không nghĩ vậy đâu, mẹ em biết anh bận mà. Biết là một chuyện, nhưng mà mình có lòng thì vẫn hơn. Với lại hôm nay mình cũng cần phải có một bữa cơm. Cứ im lặng như thế này mãi, anh thấy nặng lòng lắm. Ừ, thế để em xuống nhà gọi cho mẹ. Anh cũng đi chuẩn bị đồ. Biết à? Không biết. Lại còn chuyện gì nữa? Nhìn vào mày là tao biết mày lại bị chọc rồi. Thằng Quỳnh, nó dám chạy đời tao trước mặt Thắm. Nó nói tao đứng sai chỗ. Nó nói tao làm Thắm bất an. Nó cấm tao không được sang nhà nó. Nó nói thẳng như vậy à? Không chỉ như vậy, nó bảo bước thêm một bước nữa, người rời đi sẽ là tao. Mày nghe có tức không? Nhà nó là đất của nhà tao, nó là em tao. Vậy mà nó nói tao như thằng ăn nhờ ở nhờ. Rồi mày nói gì? Nó nói mày cưới đâu mà đòi bảo Thắm là vợ. Mày bắt câu đó rồi nó phản ứng sao? Nó ngồi im một lúc, rồi nó nói thô tục không quan trọng. Thắm chọn nó không chọn tao. Cô ấy cũng nói cô ấy là vợ của Quỳnh. Mày thấy không, chúng nó đứng về cùng một phía. Nói câu nào cũng như chửi tao. Tao ở nhà đấy như kiểu người ngoài. Mày như kiểu đang để thằng Quỳnh dẫn mày. Nó nói ranh giới thì mày cái theo ranh giới. Nó nói tình nghĩa thì mày cái theo tình nghĩa. Còn nó nhắc đến Thắm thì mày nổi nóng với Thắm. Thế thì mày thua là đúng. Vậy theo mày bây giờ tao phải làm gì? Tao không thể đứng yên để nó cấm cái này cái khác. Tao nghĩ mày nên đuổi nó ra khỏi nhà. Đuổi Quỳnh? Đuổi nó ra khỏi nhà. Nhà đó là nhà mẹ của mày để lại đúng không? Hai anh em cũng có phần đúng không? Đất của gia đình mẹ để lại cho hai anh em. Vậy thì mày có quyền ở đấy, còn nó có quyền ở. Nhưng nó lấy vợ rồi, kéo về ở sát vách nhà anh trai. Nhưng xảy ra chuyện là cấm mày bước qua, cấm mày nói chuyện, cấm mày lại gần. Mày có thấy vô lý chưa? Ý của mày là do nó đưa Thắm về ở. Tao không nói dối hoàn toàn là do nó. Nhưng mà
nó đã có gia đình thì phải ra ở riêng. Nói chung sát nhà nhau suốt ngày không có chuyện mới lạ. Nếu tao đuổi nó sẽ không dễ đi vậy đâu. Không đi thì mày làm cho nó khó ở, không cần phải đánh chửi. Mày chỉ cần nói cái nhà này không phải là của riêng nó. Nó nói tao không được sang nhà nó khi nó không ở nhà. Thì mày sai nhà nó nói đất này là của mẹ để lại, nó không có quyền gì để cấm hai anh em. Mày nói đúng. Nó cứ làm như nhà đó là nhà riêng của nó. Mày phải nói vào trúng điểm yếu của nó thì nó mới cho mày ở, nó mới được giao dự án lớn phải không? Đúng. Thầy cũng vừa giao dự án lớn cho nó. Bây giờ nó đang vui lắm. Đúng, vậy thì càng dễ. Người đang lo sự nghiệp, nhà cửa thì rối tung, vợ thì khổ, tinh thần thì không yên, làm sao mà tập trung được. Chỉ cần mày làm cho nó ở đấy không yên nữa thì nó tự chuyển ra ngoài. Nhưng Thắm cô ấy khổ thì sao? Mày muốn Thắm sống cả đời ở bên mày hay là sống cả đời ở với Quỳnh? Mày muốn ở bên Thắm phải làm cho thằng Quỳnh được xa Thắm, không phải là mày Thắm mà mày chỉ làm cho Quỳnh không đủ sức để lo cho Thắm. Nếu Thắm khổ, cô ấy sẽ thất vọng về Quỳnh. Đúng, lúc đó mày không cần kéo người ta tự chán. Lúc đấy mày chỉ cần xuất hiện đúng lúc hiểu cô ấy thì mọi chuyện sẽ khác. Ý tao cũng thế. Đúng, đừng có nghĩ mình đang xin. Nhà đấy là nhà của mày, còn vị trí đấy là của mày. Về nhà tao sẽ nói rõ với nó. Tao sẽ đi theo mày Mày đi theo làm gì? để xem nó nói kiểu gì và tao sẽ nhắc mày. Được, mày với tao đi. Tao hôm nay phải làm cho rõ. Đi. Không biết hai đứa nấu cái gì mà gọi mẹ sang gấp như thế này. Ôi, lại là hai cậu à? Chúng mày hôm qua suýt đâm tao rồi, hôm nay định đâm tiếp à? Chúng mày đi xe kiểu gì đấy? Bà đúng là không có mắt, đường bé tí mà cứ đi vào giữa. Bà tránh ai? Đấy, tôi đi sát lề đường rồi. Cậu đi như ăn cướp. Còn cái tôi à? Đường này là của cậu chắc. Đường nhà bà mà hỏi, mà tôi đi đâu thì kệ tôi. Tôi đang đi vào nhà người thân, còn cậu đi đâu? Chẳng nhẽ nhà cậu ở trong này à? Thế hai cậu đi kiếm chuyện à? Bà vừa nói cái gì cơ? Thôi, hãy thôi. Thôi gì? Bà ta đang chửi mình trước đấy. Bác vào nhà ai ở trong này à? Tôi vào nhà con gái tôi. Con gái bác là... Thắm. Sao? Cậu biết nó à? Bác là mẹ Thắm. Ừ, nhưng cậu là ai mà hỏi? Tôi là Quý, là anh trai của Quỳnh. À, hóa ra là cậu là anh trai của cô Quỳnh à? Không biết thân biết phận đấy à? Bác nói gì? Tôi nói cậu đấy, anh trai chồng mà giữ ảnh em dâu riêng ở bao lô à? Còn hỏi nó mấy câu, không ra để sống gì? Cậu tưởng không ai biết à? Bà ăn nói cho cẩn thận vào, đừng có nghe ai kể rồi ra ngoài đường nói linh tinh. Linh tinh, chính con gái tôi nói với tôi. Nó là đứa hiền lành, chuyện gì nó cũng nhịn. Nó mà nói ra thì chuyện nhỏ à? Chuyện nhà người ta bà biết được bao nhiêu mà chửi. Chuyện đấy là liên quan đến con gái tôi thì tôi phải có quyền nói. Cậu là ai đấy? Bạn của nó à? Bạn của nó rồi. Nhưng thấy nói sai mà không khuyên, còn kéo nhau về đây về gây chuyện. Loại bạn như cậu chỉ để người ta xuống hố thôi. Bà già, bà đừng có quá lời.
tôi quá lời, hay hai cậu quá đáng. 2 lần xít đâm vào tôi, bây giờ còn kéo nhau đến tận ngõ của con gái nhà tôi. Hai cậu định làm gì? Bác đừng nói tôi đến hại ai. Đây là nhà tôi chỉ về nhà mình thôi. Nhà cậu thì cậu phải có quyền sống cho đàng hoàng vào, không có nghĩa là làm con gái tôi bất an. Tôi chưa làm gì Thắm cả. Ai cũng nói tôi như tội phạm. Cậu cứ đợi đến lúc làm gì mới nhận là mình sai à? Dưới ảnh người ta nói những câu vượt giới hạn, nhìn em dâu bằng ánh mắt đó, cậu không thấy xấu hổ hay sao? Bà đừng có xúc phạm bạn tôi. Nó thích ai là việc của nó, mà có thích một người thì có sao. Thích ai là quyền, vậy thích em dâu mình cũng là quyền à? Cậu còn có đầu óc không đấy? Thắm với Quỳnh đã cưới đâu mà bà nói ghê đấy. Chưa cưới vì việc nhà của tôi chưa xong, không có nghĩa là tình cảm của chúng nó đã hết. Tôi là mẹ Thắm, tôi đã công nhận Quỳnh là con rể. Cậu là người ngoài, cậu lấy quyền gì về xen vào gia đình tôi? Bác Bình Quỳnh nói cái gì chả được. Tôi không bênh ai, ai đúng thì tôi nói đúng thôi. Cậu sai thì tôi nói sai. Cậu là anh trai, phải biết giữ nề nếp cho em làm theo chứ. Đằng này lại làm chuyện trái phép, cậu không thấy nhục à? Bác đừng ép tôi quá. Tôi chưa ép, tôi chỉ nói cho cậu nghe những điều cậu nên biết. Cậu còn muốn ở gần nhà chúng nó thì cư xử cho đúng vào. Đừng để tôi đến đây vì chuyện xấu hổ như thế này. Này, bà đừng tưởng bà lứa tuổi, bà nói gì cũng được nhá. Cậu im đi, tôi nhìn cậu thấy cậu chỉ thích thêm dầu vào nữa thôi. Này, cậu tưởng tôi sợ cái tóc với hình xăm của cậu à? Bà vừa nói cái gì cơ? Thôi đủ rồi. Đủ cái gì? Tôi hỏi thẳng, hai cậu uống say xỉn rồi kéo nhau về đây làm gì? Nếu say rồi thì đi về nhà mà ngủ. Nếu còn muốn gây chuyện với Quỳnh và Thắm thì bước qua tôi trước. Chúng mày đừng có mà gây chuyện ở đây. Bà đừng có nói láo. Thích gây chuyện đi về nhà mà gây chuyện. Tôi không biết. Con đứng ở đấy, con đừng có mà gần hai thằng này. Ông Quý, anh đưa người này về đây làm gì? Quỳnh và Thắm, hai người này hôm qua đi xe suýt đâm vào mẹ. Không xin lỗi thì thôi, còn chửi mẹ, bảo mẹ không có mắt. Mẹ không ngờ hôm nay lại gặp đúng chúng nó ở đây. Hóa ra một người là anh trai của con à? Anh Quý, chuyện đấy là thật à? Bà ấy nói một phía thì ai chẳng nói được. Đi đường thì không nhìn, còn quay ra đổ lỗi cho bọn tôi. Cậu yên đi, 2 lần rồi đấy. Lần nào cũng lao như mất thanh. Tôi đã đi sát vào lề rồi, cậu còn cái à? Bà đừng có lấy tuổi ra người khác. Đường chung ai chả đi được. Đường chung cậu phải đi tử tế chứ. Cậu dọa ai cũng được à? Bà nói chuyện tử tế vào, ai dọa. Này, anh nói chuyện cho tử tế vào, đây là người lớn. Mẹ vợ tương lai à? Chưa cưới mà nhận nhanh nhỉ? Anh là bạn của Quý, anh phải biết đứng đúng vị trí của mình. Chuyện nhà tôi không có quyền để anh nói. Thắm, em nói với mẹ em anh có ý với em à? Em chỉ là kể lại những gì đã xảy ra thôi. Em kể theo cách của em. Ai cũng nghĩ anh là người xấu. Anh Quý, nếu anh không nói câu đấy ở công trường, tấm ảnh của em không ở trong ba lô của anh, thì hôm nay sẽ không có chuyện này. Một tấm ảnh mà làm quá lên thế. Có khi người ta quý mến quá nên người ta giữ thôi. Ở đời ai chả thích ai đó. Quý mến à? Giữ riêng ảnh của em dâu thì gọi là quý mến à? Cậu nói thế mà không thấy ngượng mồm sao? Vợ gì? Đã cưới đâu? Cậu là người ngoài, đừng xen vào việc của gia đình tôi. Không đến lượt một thằng bạn đứng đây mà nói. Đủ rồi. Thắm, em nói với mẹ em, để mẹ em chửi anh như vậy à? Anh cứ tưởng em hiền,
em biết giữ chuyện trong nhà. Hóa ra em cũng đem anh ra kể cho người ngoài nghe. Tôi không phải người ngoài, tôi là mẹ nó. Hay cậu muốn nói im lặng để cậu tiếp tục làm bậy? Bác đừng nói tôi làm bậy. Tôi chưa làm gì thắm cả. Anh đã nói rõ ràng rồi còn gì. Anh đã bảo nếu anh không phải là anh trai của em thì sao? Anh còn giữ ảnh của cả Thắm nữa. Anh đã sai rồi, còn đưa bạn về nhà. Bây giờ anh muốn mọi người nghĩ gì về anh nữa? Mày được lắm. Bây giờ có vợ ở đây, có mẹ vợ ở đây. Anh mày nói cái gì, mày cũng bảo anh sai phải không? Mày không coi tao ra gì nữa. Em tôn trọng anh khi anh cư xử đúng mực. Thấy chưa? Nó nói thẳng rồi đấy. Trong nhà này, mày không có tiếng nói đâu. Anh đứng ở ngoài, đừng xen vào chuyện của gia đình tôi. Đừng có mà ở đấy thêm dầu vào lửa. Đã thế hôm nay bàn chuyện gia đình luôn. Thế anh muốn bàn chuyện gì? Bàn chuyện nhà cửa, ai có quyền ở đây. Bàn chuyện về mày lấy vợ rồi mà vẫn về ở đất chung. Anh Quý, sao anh lại nói vậy? Anh nói thật, đây là đất của hai anh em chứ không phải đất của riêng ai cả. Được, vậy thì vào nhà nói chuyện. Nhưng em nói trước, chuyện nhà đất thì có thể bàn. Còn chuyện anh vượt ranh giới với Thắm, anh không được dùng bất cứ chuyện gì để mà xóa đi. Tùy mày, hôm nay phải nói hết một lần. Thôi vào nhà đi, mẹ vào cùng con. Tao đi cùng Quý. Quý cần người làm chứng. Anh đến đây làm chứng thì làm chứng, nhưng tôi cấm anh không được làm loạn. Hải cứ đi vào đi. Mẹ Thắm được vào, bạn tôi cũng được vào. Được, vào thì vào. Nhưng nếu anh còn xúc phạm đến Thắm, cả mẹ Thắm nữa, thì tôi sẽ mời anh ra khỏi nhà ngay. Một số bên đàng hoàng. Tôi chưa nói gì. Sao khó khăn thế? Sợ người ngoài nghe được từ trong nhà. Tôi không sợ, nhưng mà tôi không thích người không liên quan đến việc gì ở gia đình tôi lại đứng ở trong nhà như kiểu chủ nhà. Nhà mày nói thế không thấy ngượng mồm à? Nhà này từ bao giờ là nhà riêng của mày? Anh muốn nói chuyện nhà cửa thì nói cho tử tế, đừng có mọc quát như thế. Rõ thì tao nói rõ, cái nhà này là của mẹ xây. Trước đây mày vào tù, ai ở đây cùng mẹ giữ nhà? Là tao này, cùng mẹ giữ đất, giữ cửa. Còn mày lấy vợ về đây ở như nhà riêng của mày. Mày thấy công bằng không? Mày im là vì mày biết tao nói đúng. Giờ mày ổn rồi, mày có vợ rồi, mày nên ra ở riêng đi. Mày còn cấm tao sang nhà này nữa, mày có tư cách gì? Cậu nói hay quá nhỉ? Đất đai là của mẹ cậu để lại, không phải của một mình cậu. Cậu không có quyền đứng ở đây đuổi hai đứa nó đi. Bác là người ngoài, chuyện nhà tôi bác không thể quyết định. Tôi không quyết định đất nhà cậu, nhưng con gái tôi đang sống ở đây. Vì cậu lôi vào cái trái của cậu thì tôi có quyền nói. Bà thì có quyền chắc. Quý nó nói đúng rồi còn gì. Bây giờ em trai lấy vợ rồi, ra ở riêng là phải. Bây giờ ở xa nhau thế này, chuyện xảy ra là dễ hiểu thôi. Dễ hiểu. Cậu nói câu đó không biết xấu hổ à? Thôi, đấy là chuyện của gia đình tôi, anh có liên quan không? Nếu không thì mời anh đi về, tôi không tiếp anh. Nó là bạn tao, mày cũng có quyền đuổi. Anh đưa bạn anh về bàn chuyện gia đình, hay là đưa bạn anh về để kích anh, để nói những câu làm anh khó nghe? Mày đừng có lôi Hải vào, nó nói đúng. Anh Quý, tại sao anh lại bênh vực người ngoài, còn người ở trong gia đình mình
anh lại không quan trọng. Mày giỏi lắm, cái gì vào miệng mày, đúng là tao sai. Vì anh đang sai thật. Mày đừng nói láo, mày đã từng vào tù. Anh Quý, anh đừng nói như vậy. Sao anh có thể nói người nhà mình như vậy chứ? Anh Quỳnh đã trả giá cho quá khứ rồi. Giờ anh ấy đang làm lại từ đầu. Làm lại thì ra ngoài mà làm lại, chứ ở chung thế này phải bắt người khác nhường chung cảm xúc cho mình à? Tôi đã bảo anh im. Tôi chỉ nói chuyện thật. Quý là anh, còn cậu là em. Anh nói thì em phải nghe. Anh nói gì? Mày Anh là con. mày định làm gì? Anh là ai mà dạy gia đình tôi? Bình tĩnh đã. Anh có biết gia đình tôi xảy ra bao nhiêu chuyện không? Anh có biết rằng Quý đã làm gì? Bây giờ Thắm hay sợ không? Không biết thì anh đừng đứng ở đây phá như kiểu người hiểu chuyện. Đấy, nóng như đấy, người tử tế mà động một tí tao đã đánh người rồi à? Mày cúi ở đây đừng có hỗn. Hỗn? Anh gọi em là hỗn à? Anh chửi Thắm xúc phạm Thắm, rồi còn đem cả quá khứ của em ra nữa để em đuổi ra khỏi nhà. Rồi em phản ứng như vậy, anh gọi em là hỗn à? Tao là anh mày, mày đừng có động tay trước mặt tao. Anh Quỳnh. Quỳnh, con bình tĩnh đi. Đấy, cậu thấy chưa? Bạn cậu về đây còn thêm tệ hơn nữa. Nếu cậu còn chút tỉnh táo thì cậu bảo người ta đi về đi. Tôi đi anh không đến lượt bà quyết định. Giờ đến lượt tôi quyết định. Đây là nhà tôi mời anh đi ra ngoài. Nó là bạn tao. Được rồi, chuyện này bằng sau. Khi nào mẹ về, em sẽ nghe theo lời sắp xếp của mẹ. Nếu mẹ bảo em ra ở riêng, thì em sẽ ra ở riêng. Nếu mẹ chia như thế nào, em cũng sẽ tôn trọng. Nhưng hôm nay, anh không có quyền lấy người khác về đây để ép em ra khỏi nhà. Mẹ về thì cũng phải nghe theo lý thôi. Quý là anh, cậu phải nghe theo nó chứ đã. Mày im đi! Đúng rồi, đừng hôn nữa. Hôm nay tao không nói tiếp nữa, để cho vài ngày mày suy nghĩ đã. Nhưng mày nhớ, nhà này không phải của riêng mày. Em chưa bao giờ nói nhà này là nhà của riêng em. Nhưng anh đừng có quên, có phần ở trong nhà thì muốn làm người tổn thương ở trong nhà. Mai nói tiếp, ai cũng đi. Mai gặp lại, lúc đó xem ai còn nói cứng được. Đi luôn đi, đừng để tôi gọi người đến. Mai nói cho rõ. Quỳnh, con nhìn được như thế là tốt rồi. Bao giờ mẹ con về thì con hãy nói cho rõ. Không thể để thằng bạn kia xen vào nữa. Con biết, khi nào mẹ con về, con sẽ để mẹ con quyết định. Nhưng chuyện của Thắm, con sẽ không nhường bất kỳ ai nói sai nữa. Mày làm đúng rồi. Có gì đâu mà nhìn mặt mày buồn đấy. Dù gì nó cũng là em tao. Tao tức thì tức. Thực sự tao không muốn đuổi nó đến mức nó không có đường về. Mày mềm lòng nên mới thua. Nhưng nó có mềm lòng với mày không? Nó cấm mày nói chuyện với Thắm. Nó còn cấm mày sang nhà nó. Nó còn nói chuyện trước bao nhiêu người. Nó còn đuổi cả tao về nữa. Mày coi nó là em trai, nhưng mà nó đã coi mày như là người ngoài rồi. Nó làm vậy là vì chuyện của Thắm. Chính vì Thắm nên mày càng phải cứng. Mày cứ đứng ở đấy, nó thích Thắm thì mày sẽ là người sai. Nhưng nếu tao làm căng thì Thắm sẽ ghét tao. Không, ban đầu cô ấy sẽ khó chịu. Nhưng khi mày ép người ra ở riêng thì nó sẽ không còn có chỗ ở nữa. Nó sẽ thất bại ở trong mọi công việc.
lúc đấy Thắm sẽ nghĩ ở bên cạnh Quỳnh sẽ không có hạnh phúc. Mày nghĩ cô ấy sẽ bỏ nó? Không bỏ ngay, nhưng tình cảm từ từ sẽ rạn nứt. Hôm nay cãi nhau vì nhà, ngày mai cãi nhau vì tiền, sẽ không còn hạnh phúc nữa. Chỉ cần kéo Thắm về phía mày, cô ấy sẽ tin tưởng là được. Nhưng tao không muốn làm cô ấy khổ. Mày không làm cho cô ấy khổ, mày đã làm cho cô ấy thấy ở bên cạnh mày cô ấy sẽ hạnh phúc hơn ở bên cạnh Quỳnh. Được, nếu chỉ còn cách này, tao sẽ làm. Đúng rồi, mai mày về mày phải nói chắc, đừng có nói đến Thắm. Cứ nói đây là nhà chung, có gia đình phải ra ở riêng. Tao hiểu, muốn có Thắm, trước hết phải cho thằng Quỳnh ra. Mày nói thế mới đúng. Được rồi, đi.